Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Một kênh chuyên chia sẻ về các kiến thức trong ngành chất lượng và đặc biệt là tiêu chuẩn quản lý chất lượng ISO 9001. Xin chào mọi người, mình là Lulu. Mình cũng là như mọi người thôi, mình cũng đang học tập về chất lượng và ISO trên kênh của Lala Plus. Được may mắn là hay xuất hiện ở trong các video và trao đổi trực tiếp với anh Lala này. Khi có câu hỏi hoặc là thắc mắc gì thì mình có thể hỏi trực tiếp luôn. Ok, chào Lulu. Ngày hôm nay mình sẽ nói về một tài liệu vô cùng quan trọng trong ngành chất lượng mà mình tin chắc rằng các công ty nào mà áp dụng ISO 9001 ấy thì chắc chắn phải có nó. Đó là tài liệu gì đấy? Đó là báo cáo về sự không phù hợp, Non-Conformance Report. Ôi, cái báo cáo này tôi làm suốt ở công ty ông ạ. Thế à? Nếu như vậy thì tôi chuyển chủ đề khác nhé. Chắc cái này ông biết rồi. Ấy, đã nói hết câu đâu. Làm suốt nhưng mà không hiểu gì ông ạ. Vãi cả làm suốt. Ok, vậy thì ngày hôm nay chúng ta sẽ bàn về nó nhé. Báo cáo sự không phù hợp Non-Conformance Report là gì? Tại sao lại cần đến nó? Và mục đích của cái báo cáo này làm để làm gì? Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Đầu tiên ấy, chúng ta hãy nói về cái tên gọi của loại tài liệu biểu mẫu này. Ở trong tiếng Anh ấy thì người ta gọi nó là Non-Conformance Report hoặc là Non-Conformity Report, nhưng đều viết tắt là NCR, NCR này ấy. Còn ở trong tiếng Việt ấy, khi sử dụng ở Việt Nam ấy, thì rất nhiều công ty dịch ra là báo cáo sự không phù hợp cho Non-Conformity hoặc là báo cáo sản phẩm không phù hợp, Non-Conformance. Hai cái tên sự không phù hợp này, sản phẩm không phù hợp này là khác nhau đúng không đấy? Đúng rồi. Nhưng ở trong video này thì hãy coi như là giống nhau đi. Cái sự khác nhau cụ thể của hai cái này thì tôi sẽ phân tích ở video khác. Ok, vậy cái báo cáo này có tên viết tắt là NCR. Đúng rồi. Còn nếu trong tiếng Việt thì sẽ gọi là báo cáo sự không phù hợp. Vậy NCR này cụ thể là cái gì? NCR, báo cáo sự không phù hợp, là một loại thông tin dưới dạng văn bản, đó là tài liệu và hồ sơ, được sử dụng để chỉ ra sự sai lệch deviation với chuẩn mực, với tiêu chuẩn chất lượng, yêu cầu chất lượng. Hay đơn giản là công việc ấy, hoặc là nhiệm vụ của bạn làm ấy, nếu mà fail, nếu mà thất bại, nếu mà làm cái gì đó something wrong, sai, hỏng, không đúng với yêu cầu đặt ra, thì báo cáo NCR này sẽ xuất hiện để ghi lại những điều đấy. Thêm vào nữa, nếu như mọi người xem video về sự không phù hợp trước đây của mình ấy, thì NCR này xuất hiện ngay đằng sau khi sự không phù hợp phát sinh, nhằm mục đích ghi lại và giải quyết cái sự không phù hợp đó. Giả sử như là ở trong cửa hàng làm bánh ấy, đầu bếp làm hỏng một chiếc bánh thì NCR sẽ xuất hiện. Ở trong một công ty giao hàng ấy, nếu như ông shipper nào mà giao nhầm hàng của khách hàng này cho khách hàng kia ấy, thì cũng sẽ phải phát hành ra một cái NCR cho ông shipper này. Hoặc là đối với một nhà máy sản xuất laptop đi, trong lúc kiểm tra sản phẩm, anh công nhân vô tình làm rơi chiếc máy tính laptop xuống đất, gây ra hỏng hóc, thì một NCR báo cáo về sự không phù hợp cũng sẽ được phát hành. Và rất nhiều trường hợp khác cũng có thể phát hành NCR này. Thế thì cứ có sự không phù hợp xảy ra trong tổ chức, công ty thì chúng ta sẽ phát hành báo cáo sự không phù hợp NCR, phải không? Đúng vậy. Lala ơi, thì báo cáo sự không phù hợp NCR này có mục đích là gì? Báo cáo NCR này có 5 mục đích chính. Đầu tiên đó là miêu tả chi tiết về sự không phù hợp. Thứ hai đó là phân loại sự không phù hợp đó. Thứ ba là lưu trữ và truy xuất dữ liệu. Tiếp theo là để ghi lại cái chi phí tổn thất của sự không phù hợp đó xảy ra. Và cuối cùng là để phê duyệt hành động giải quyết sự không phù hợp đó.
Chúng ta sẽ cùng đi lần lượt 5 cái mục đích này nhá. Đầu tiên đó là miêu tả về chi tiết sự không phù hợp. Thì NCA này sẽ cụ thể là sẽ viết trong cái nội dung của nó, viết về vấn đề gì đã xảy ra này, ai gây ra vấn đề này, thời điểm nào xảy ra này, chi tiết nào phát sinh sự không phù hợp, vân vân và vân vân. Nói chung là ghi lại rất là chi tiết cụ thể về sự không phù hợp xảy ra. Mục đích là để giúp cho cái người đọc báo cáo ấy. Thường người đọc báo cáo này là người lãnh đạo này, người sếp này, thủ trưởng, quản đốc, vân vân. Khi đọc báo cáo thì họ sẽ hình dung ra được vấn đề này, sự không phù hợp đó cụ thể là gì. Mục thứ hai là xác định và phân loại sự không phù hợp đó. Sự không phù hợp đó thuộc loại nào này, cấp độ nào trong các cái cấp bậc quy định của trong quy trình nội bộ công ty. Sự không phù hợp đó là thuộc dạng nghiêm trọng hay là cấp độ bình thường hoặc là loại nhỏ thôi. Cái điều này sẽ quyết định đến cái hướng xử lý sự không phù hợp trong công ty. Ở phần cuối video này thì mình sẽ có một cái ví dụ và mọi người sẽ hiểu hơn. Mục đích thứ ba dùng để lưu trữ và truy xuất dữ liệu của sự không phù hợp trong công ty, tổ chức của bạn. Nghe cứ như là bằng chứng lưu trữ gì đấy nhỉ? Đúng vậy. NCA được ISO 901 phiên bản 2015 ấy, gọi là thông tin dưới dạng văn bản. Nhưng ở phiên bản trước đó 2008 ấy, thì người ta gọi cụ thể hơn, đó là hồ sơ. Mà hồ sơ chính là mục đích là lưu trữ và là làm bằng chứng. Nhưng NCA được lưu trữ có tác dụng gì nhỉ? Nếu như bạn lưu trữ này và có dữ liệu về tất cả các sự không phù hợp phát sinh ấy, ở trong tổ chức trong vòng 1 tháng này, 3 tháng hoặc cả 5 giờ ấy, thì bạn sẽ thấy được những sự không phù hợp nào hay diễn ra, cái tần suất phát sinh ra nhiều ấy, mà ảnh hưởng đến hệ thống và chất lượng sản phẩm của bạn ấy, thì sau đó bạn sẽ phải tập trung và giải quyết. Còn những cái nào mà ít ấy, những hiếm khi xảy ra thì các bạn có thể bỏ qua, hãy tập trung vào những cái quan trọng bây giờ. Và đó chính là cái mục đích thứ ba, dùng để lưu trữ và truy xuất thông tin dữ liệu liên quan đến sự không phù hợp trong tổ chức. Ngoài ra, mục đích thứ tư của NCA này đó là chỉ ra được cái chi phí tổn thất của sự không phù hợp đó gây ra đối với tổ chức. Chi phí sửa chữa này, chi phí đền bù này, chi phí cho sự hao hỏng này, chi phí bỏ đi này. Thông thường ấy, cái phần chi phí này ấy, ở một số tổ chức thì ghi rất chi tiết và đầy đủ, vì họ có một hệ thống rõ ràng, tối ưu thì có thể tính toán được một cách dễ dàng. Còn nếu với các công ty một quy mô nhỏ, nguồn lực còn hạn chế thì rất khó điền phần chi phí này. Mục đích tiếp theo hay cũng chính là mục đích cuối cùng, mục đích thứ 5 của NCA, đó là phê duyệt việc khắc phục cho sự không phù hợp, correction. Correction được thực hiện làm như thế nào để xử lý cái sự không phù hợp này? Nếu bạn nào mà thắc mắc correction là gì thì mình đã làm hẳn một video trước rồi, mọi người có thể tham khảo. Còn trở lại với mục đích của báo cáo sự không phù hợp NCA này là để phê duyệt cho correction. Nôm na là sự không phù hợp đấy được xử lý như thế nào, giải quyết ra sao và ai sẽ là người thực hiện. Và cuối cùng ấy, trong cái NCA sẽ có người phê duyệt cho hành động đấy, đó chính là sếp của bạn này, thủ trưởng hoặc người mà chịu trách nhiệm cho cái khu vực đấy. Ông ơi, hình như nhiều nơi ấy, tôi thấy họ còn có cả hành động khắc phục corrective action cơ trong NCA. Đấy là phiên bản tích hợp hoặc là cải tiến cho phù hợp hơn đối với tổ chức đấy thôi. Chứ bản chất ấy, báo cáo sự không phù hợp NCA chỉ dừng lại ở mức độ correction thôi. Nếu muốn người mà thực hiện cái báo cáo sự không phù hợp này ấy, mà phải làm thêm cái hành động khắc phục corrective action ấy, thì phải dùng một loại văn bản khác ở cấp độ cao hơn. Văn bản gì đấy? Đó là CAR, Corrective Action Request, yêu cầu hành động khắc phục. Khi mà động đến cái CAR này ấy, thì sự không phù hợp đấy ở mức độ rất là nghiêm trọng ở cấp độ hệ thống ấy. Cái này thì mình sẽ chia sẻ ở video sau. Ông có bản NCA báo cáo sự không phù hợp nào
mẫu cho tôi xem được không? Có đây. Cái này mọi người có thể lấy trên mạng để tham khảo nhá. Đây là phần họ ghi là identification, nghĩa là xác định về các thông tin liên quan đến sự không phù hợp. Đó là lỗi ở chi tiết nào này, sản phẩm nào này, số series number là bao nhiêu này, số lượng là mấy cái này, ngày nào phát sinh này, phát hiện sự không phù hợp này ở đâu, khi nhập hàng hay là trong công đoạn gia công, vân vân. Xong phần này như tôi bảo thì là sẽ có phần description, miêu tả về sự không phù hợp đó. Đó là lỗi gì này, vấn đề như thế nào này. Tiếp theo đó là phần deposition, phân loại sự không phù hợp. Nó thuộc loại repair được hay là rework này, USD này, return to vendor, reject. Các cái phân loại của sự không phù hợp này nếu mọi người muốn tìm hiểu thì comment ở phía dưới video nhá. Còn cuối cùng ấy, cái phần corrective action và preventive action ấy thì đây là phiên bản 2008 rồi. Còn bây giờ ISO 901 phiên bản 2015 ấy thì tương ứng với tờ NCA này sẽ là correction, việc khắc phục mà thôi. Còn có công ty nào có corrective action ấy thì đấy là dạng tích hợp phát triển hơn cho cái form NCA này. Vậy là mình đã nói về báo cáo sự không phù hợp NCA một cách tổng quát nhất cho mọi người rồi. Video sau mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách lập một cái format bảng biểu chuẩn cho việc báo cáo sự không phù hợp NCA này, phiên bản tiếng Việt với đầy đủ các nội dung để dùng trong công ty. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất của mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.